Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng hôm nay ngày 18 tháng 11. Thưa quý vị, các quan chức Mỹ mới đây cảnh báo Trung Quốc đã không ngừng hiện đại hóa quân đội suốt gần 20 năm qua và mối nguy hiểm đối với Đài Loan đang đến gần. Theo đó, quân đội Trung Quốc đã có khả năng xâm chiếm Đài Loan hay chưa? Trước căng thẳng không ngừng leo thang ở eo biển, giới phân tích cho rằng Mỹ và đồng minh nên hành động thế nào? Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng của FBNC hôm nay để tìm hiểu về những vấn đề này. Báo cáo thường niên mới nhất của Ủy ban Đánh giá Kinh tế An ninh Mỹ-Trung Quốc, gọi tắt là USCC, cho biết Trung Quốc đã có được khả năng ban đầu để sáp nhập Đài Loan với hơn 25.000 quân. Theo báo cáo, USCC đã viết rằng hoạt động răn đe xuyên eo biển đã bước vào một thời kỳ nguy hiểm do những tiến bộ trong khả năng của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA. Báo cáo chỉ ra Trung Quốc đã tiếp cận gây sức ép Đài Loan dường như hàng ngày, làm tăng khả năng xảy ra đối đầu quân sự. Báo cáo nêu rõ trong hơn 20 năm qua, PLA đã lên kế hoạch, đào tạo và xây dựng các lực lượng cần thiết để thu hồi Đài Loan. Báo cáo cho biết, giờ đây Trung Quốc hiện có đủ khả năng phong tỏa vùng biển và vùng trời, tấn công mạng và phóng tên lửa nhắm thẳng tới Đài Loan. Theo đó, lực lượng hải quân và không quân của PLA đã có thể thực hiện một lực lượng đổ bộ ban đầu, gồm hơn 25.000 binh sĩ, và năng lực quân đội Trung Quốc sẽ tiếp tục được tăng cường củng cố trong thời gian tới. Trong bối cảnh này, Washington cùng đồng minh Nhật Bản và các đối tác Ấn Độ-Thái Bình Dương nên triển khai tên lửa tầm trung trong khu vực nhằm ngăn chặn khủng hoảng eo biển Đài Loan, theo tờ Nikkei dẫn lời quan chức Mỹ cho biết. Báo cáo của Mỹ còn thảo luận khả năng Trung Quốc tấn công phủ đầu lực lượng Mỹ ở Nhật Bản nhằm trì hoãn phản ứng của Washington với khủng hoảng eo biển. Báo cáo kêu gọi Washington tìm hiểu mức độ sẵn sàng của các đồng minh và đối tác trong việc sở hữu vũ khí tầm trung của Mỹ. Được biết, tên lửa tầm trung đối đất được cho là có hiệu quả chống lại bất kỳ tàu Trung Quốc cố gắng đổ bộ vào Đài Loan. Ở một diễn biến khác, Trung Quốc tiếp tục có những hành vi quấy nhiễu nước láng giềng ở Biển Đông. Mới đây, Philippines lên tiếng tố cáo Trung Quốc đã cản trở và sử dụng vòi rồng nhằm vào hai tàu tiếp liệu của Manila trên Biển Đông. Vụ việc xảy ra ngày 16 tháng 11 khi các tàu trên đường đến bãi Cỏ Mây thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam nhưng bị Philippines chiếm đóng trái phép. Ngoại trưởng Philippines Teodoro Locsin cho biết không ai bị thương trong vụ việc, nhưng họ phải hủy bỏ nhiệm vụ tiếp tế cho các binh sĩ đồn trú. Hành động của tàu hải cảnh Trung Quốc là phi pháp, trích lời Ngoại trưởng Locsin viết trong thông cáo. Ông cho biết đã gửi những thông điệp cứng rắn nhất đến Đại sứ Trung Quốc ở Manila về sự tức giận, lên án và phản đối của chúng tôi đối với vụ việc này. Ông Locsin cảnh báo Bắc Kinh thiếu kiềm chế và đang đe dọa tới mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước. Bộ Ngoại giao Trung Quốc chưa có bình luận về thông tin. Bãi Cỏ Mây thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam hiện do Philippines chiếm đóng trái phép. Bắc Kinh và Manila đều đưa ra tuyên bố chủ quyền với khu vực này. Trung Quốc đưa ra yêu sách chủ quyền đường chín đoạn phi pháp gần như bao phủ toàn bộ Biển Đông, bất chấp phán quyết bác bỏ của Tòa trọng tài thường trực tại Hà Lan hồi tháng 7 2016. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, trong cuộc phỏng vấn với Bloomberg, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long cảnh báo căng thẳng về Đài Loan có nguy cơ dẫn đến tính toán sai lầm giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc, trong bối cảnh cả hai quốc gia đều đang đẩy mạnh hoạt động xung quanh hòn đảo này. Cụ thể, vị lãnh đạo đảo quốc Sư Tử đã nêu quan ngại với việc gần đây Mỹ tăng cường ủng hộ Đài Loan trên nhiều mặt trận, từ ngoại giao, kinh tế đến quân sự. Quý vị có thể theo dõi lại bản tin thời sự quốc tế lúc 11 giờ để biết thêm thông tin chi tiết. Dù những hành động khiêu khích chèn ép nhiều nước trong khu vực đã rõ như ban ngày, nhưng tại hội nghị thượng đỉnh trực tuyến với Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm 16 tháng 11, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vẫn khẳng định nước này là một quốc gia yêu chuộng hòa bình và không bao giờ gây chiến. Cụ thể, ông Tập đã nói rằng, kể từ khi thành lập, nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa chưa bao giờ khơi mào một cuộc chiến tranh hay xung đột nào và cũng chưa bao giờ lấy đi một tấc đất của các nước khác. Mới đây, ông Scott Swift, người từng là chỉ huy hạm đội Thái Bình Dương của Hoa Kỳ từ năm 2015 đến năm 2018 cho biết, Mỹ nên chấm dứt chính sách mơ hồ chiến lược với Đài Loan, vốn là chính sách mà trong đó Mỹ sẽ không đưa ra câu trả lời rõ ràng rằng liệu họ có bảo vệ Đài Loan trong trường hợp bị Trung Quốc tấn công hay không. Theo ông Swift, Mỹ cần chấm dứt điều này để làm rõ ý định lập trường của mình và ngăn cản Bắc Kinh hành động nông nổi.
Vừa qua, Trung Quốc đã cử đặc phái viên Sun Gaoxiang tới Myanmar nhằm giúp xoa dịu cuộc khủng hoảng chính trị ở quốc gia láng giềng sau gần 10 tháng quân đội thực hiện cuộc đảo chính và tiếp quản đất nước. Tại đây, ông đã có cuộc hội đàm với Thống tướng Min Aung Hlaing. Theo truyền thông nhà nước Myanmar, không rõ liệu lần này đặc phái viên Trung Quốc có thể gặp nhà lãnh đạo bị lật đổ Suu Kyi. Hôm 17 tháng 11, các cơ quan truyền thông Thái Lan cho biết các nhà lập pháp nước này vừa bác bỏ dự luật nhằm mở đường cho tiến trình dân chủ hóa ở xứ Chùa Vàng, mà trong đó vai trò của các tướng lĩnh quân đội sẽ bị hạn chế đáng kể. Tuy dự luật trên không được thông qua, nhưng nó đã thu hút sự chú ý của người dân Thái Lan và cộng đồng quốc tế. Tính đến cuối ngày, đã có ít nhất 130.000 người dân ủng hộ dự luật này ký vào thỉnh nguyện đơn gửi lên chính quyền yêu cầu xem xét ban hành. Trong một diễn biến khác, đặc phái viên về tình hình Afghanistan của Liên Hợp Quốc, bà Deborah Lyons mới đây cho biết, từ khi Taliban lên nắm quyền, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS đã liên tục phát triển và mở rộng. Hiện nay họ đã có mặt ở gần như các tỉnh thành trong cả nước. Bà nhấn mạnh rằng, năm 2020, IS chỉ gây ra 60 vụ tấn công, tuy nhiên sang năm 2021, con số là 334. Mới đây, Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết quân đội nước này vừa tiến hành cuộc tập trận gần bán đảo Crimea, khu vực mà Nga đơn phương tuyên bố sáp nhập vào năm 2014, làm dấy lên lo ngại căng thẳng leo thang giữa hai quốc gia. Theo Reuters, lực lượng thủy quân lục chiến, biệt kích hải quân, xe tăng hạng nặng và chiến đấu cơ của Ukraine đã tập trận mô phỏng tập kích và đẩy lùi kẻ thù. Vừa qua, chính phủ Estonia đã triệu tập 1.700 binh sĩ dự bị để tham gia vào một cuộc tập trận nhanh ngoài dự kiến, trong bối cảnh cuộc khủng hoảng di cư ở Belarus và Ba Lan đang diễn ra khốc liệt. Lãnh đạo lực lượng cảnh sát và biên phòng Elmar Vahey cho biết tình hình an ninh căng thẳng trong khu vực buộc Estonia phải tăng cường cơ sở hạ tầng ở biên giới. Tại Anh, cư dân xung quanh lâu đài Windsor hôm 17 tháng 11 vui mừng trước thông tin nữ hoàng Elizabeth đã khỏe mạnh và đón khách lần đầu tiên sau khi nhập viện. Trước đó, nữ hoàng không tham dự buổi lễ tưởng niệm binh sĩ Anh tử trận được tổ chức vào hôm Chủ nhật. Xin được chuyển sang một số thông tin thời sự xã hội nóng nhất. Liên Hợp Quốc mới đây đã thông qua một nghị quyết lên án Triều Tiên đối xử tàn bạo với các công dân của mình. Nghị quyết khẳng định Triều Tiên đối xử với các công dân của mình không theo một hệ thống luật pháp nào. Họ có thể bị đi cải tạo, vào tù hoặc tử hình vì những cáo buộc rất mơ hồ. Ngoài ra, nghị quyết cũng lên án Triều Tiên bắt cóc các công dân nước ngoài. Theo một báo cáo mới đây do Bộ An ninh Nội địa Mỹ công bố, một số nhóm do Iran đứng sau đã gây ra nhiều vụ tấn công mạng hướng tới các công ty Mỹ. Báo cáo cho biết, những nhóm này tận dụng các lỗ hổng trong những phần mềm cũ do Microsoft phát hành để xâm nhập vào máy tính nạn nhân. Theo Microsoft, họ cũng đã phát hiện ít nhất 6 nhóm tin tặc do Iran hậu thuẫn, gây ra một số vụ tấn công từ tháng 9 2020 đến nay. Cũng tại Mỹ, Jacob Chansley, người đội mũ sừng bò xuất hiện trong bạo loạn đồi Capitol hôm 6 tháng 1, vừa bị kết án 41 tháng tù. Ngoài ra, người đàn ông 34 tuổi còn phải chịu 3 năm quản chế sau khi được trả tự do. Theo luật sư của Jacob, ông ta có các vấn đề sức khỏe tâm thần, mắc chứng rối loạn nhân cách phân liệt. Tại Canada, Thủ tướng Justin Trudeau vừa qua cho biết chính phủ đang làm hết sức có thể để hỗ trợ người dân trong giai đoạn khó khăn hiện tại. Đợt lũ là thảm họa tồi tệ thứ hai giáng xuống tỉnh British Columbia chỉ trong vài tháng. Theo Reuters, đợt lũ hiện tại có thể gây thiệt hại về tài sản lớn bậc nhất trong lịch sử Canada. Tại Ý, một trận lốc xoáy dữ dội đã ập đến miền nam Sicily hôm 17 tháng 11, khiến một người đàn ông thiệt mạng và nhiều tài sản bị hư hỏng nặng. Một số bức ảnh được các nhân chứng chụp lại cho thấy cơn cuồng phong đã lật đổ một chiếc xe tải và thổi bay cửa sổ của nhiều ngôi nhà. Mưa xối xả cũng gây ra lũ quét ở một số thị trấn. Một số thông tin về dịch bệnh, chính phủ Bỉ mới đây quyết định siết chặt hơn nữa các biện pháp phòng chống dịch, trong đó có lệnh bắt buộc đeo khẩu trang và cho người lao động làm việc tại nhà. Là đất nước chỉ có hơn 10 triệu dân, nhưng mỗi ngày Bỉ có thêm tới 10.000 ca nhiễm mới Covid-19, mặc dù 74% dân số đã tiêm chủng đầy đủ. Tại Đức, Thủ tướng Angela Merkel cho biết tình hình dịch Covid-19 ở nước này đang xấu đi nhanh chóng với số ca nhiễm và tử vong tăng dần những tuần gần đây. Đồng thời, bà kêu gọi các địa phương cần đẩy nhanh tiến độ tiêm ngừa, kể cả tiêm mũi thứ 3 cho một số đối tượng. Nữ lãnh đạo cũng kêu gọi những người có tư tưởng hoài nghi về vaccine cần nhanh chóng tiêm ngừa. Cố vấn khoa học hàng đầu của chính phủ Pháp Jean-François Defraissy cho biết hôm thứ Tư ngày 17 tháng 11,
Ông không thể loại trừ việc các nhà chức trách yêu cầu các công ty một lần nữa yêu cầu nhân viên của mình phải làm việc tại nhà trong bối cảnh nước này đang đứng trên bờ vực của đợt dịch thứ 5. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, gã khổng lồ công nghệ Google vừa thông báo họ sẽ ký thỏa thuận trả tiền cho tập đoàn truyền thông Pháp AFP để sử dụng nội dung trong 5 năm. Thỏa thuận này đã chấm dứt những tranh cãi trong thời gian qua giữa hai công ty. Theo một số nguồn tin, chính phủ Mỹ đã yêu cầu các quốc gia tiêu thụ xăng dầu lớn trên thế giới như Trung Quốc, Ấn Độ và Nhật Bản cân nhắc mở kho dầu dự trữ của mình để bình ổn lại giá nhiên liệu toàn cầu. Yêu cầu bất thường này được đưa ra khi thời gian gần đây, giá xăng dầu lên cao đã kéo theo hàng loạt mặt hàng khác tăng theo, khiến tình hình lạm phát ở Mỹ thêm tồi tệ. Ủy ban châu Âu mới đây đã đề xuất một dự luật nhằm ngăn chặn việc nhập khẩu các hàng hóa được cho là có liên quan đến nạn phá rừng. Dự luật yêu cầu các công ty phải chứng minh những hoạt động của mình không liên quan tình trạng phá rừng trên trái đất. Dự kiến một số mặt hàng sẽ bị theo dõi gắt gao, bao gồm đậu nành, thịt bò, dầu cọ, gỗ, cacao, cà phê, đồ nội thất và gia thú. Mới đây, Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho biết vốn tư nhân đổ vào những ngành nhạy cảm như công nghiệp quốc phòng và an ninh mạng của nước này đã đạt 6 tỷ đô la trong năm nay, tăng gấp 3 lần so với năm 2020. Thủ tướng Bennett nhận định nguyên nhân của điều này là do năm 2021, Israel nói riêng và toàn cầu nói chung đối diện với các cuộc tấn công mạng nhiều hơn và phức tạp hơn. Chính phủ Campuchia mới đây cho biết trong 10 tháng đầu năm nay, họ đã cấp phép cho 146 dự án có vốn đầu tư từ Nhật với giá trị hơn 2,8 tỷ đô la. Trong số này có khoảng 340 triệu đô la là đầu tư vào những khu kinh tế đặc biệt. Nổi bật trong số này là dự án xây dựng nhà máy sản xuất linh kiện xe máy, xe hơi trị giá 21 triệu đô la ở tỉnh Phô Sát. Quý vị vừa theo dõi phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới, còn bây giờ sẽ là từ khóa nổi bật trong ngày với hơn 5 triệu lượt tìm kiếm là Young Dolph, một ca sĩ nhạc rap người Mỹ. Reuters ngày 18 tháng 11 đưa tin rapper 36 tuổi vừa bị bắn chết trong khi đến cửa hàng bánh quy vào chiều ngày 17 tháng 11 tại Memphis, Tennessee. Chủ cửa hàng bánh nói với đài Fox 13 khi Young Dolph đang đi bộ vào mua bánh quy, một kẻ lái xe đến và bắn chết rapper. Các nhân viên trong cửa hàng nằm rạp xuống đất khi nghe thấy tiếng súng và may mắn không ai bị thương. Kẻ gây án đã trốn thoát khỏi hiện trường. Được biết Young Dolph đã có 3 album lọt vào top 10 trên bảng xếp hạng 200 album âm nhạc đứng đầu của Billboard. Trước đó, rapper này từng thoát chết trong một số vụ xả súng. Tháng 9 2017, anh bị bắn nhiều phát sau một cuộc ẩu đả bên ngoài một khách sạn ở Los Angeles. Vào tháng 2 năm đó, chiếc SUV của anh hứng hơn 100 viên đạn ở Charlotte, North Carolina. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế. Trước khi kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với phần giải trí cuối ngày. Tay đua mô tô người Pháp Tom Pace đã phóng ra khỏi vách đá cao 179 m và nhào lộn vài vòng trước khi thả dù lướt xuống một hẻm núi ở Avoriaz. Màn nhào lộn được xem là thủ thuật được thực hiện lần đầu trên thế giới, gây chú ý bởi diễn ra giữa khung cảnh đẹp như tranh vẽ của khu nghỉ dưỡng Pháp. Tay đua 36 tuổi, người đã từng giành 5 huy chương vàng X Games, cho biết anh muốn kết hợp đua mô tô với nhảy dù trong một pha nguy hiểm có 102. Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi màn nhào lộn mãn nhãn của Pace và khung cảnh tuyệt mỹ này.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.